Hello anh em, hôm nay kênh tiêu dùng sẽ unbox cái máy cắt sắt Makita LVK1401 để xem ở trong này có cái gì và chúng ta sẽ cưa thử luôn nhé. Đây, đầu tiên là chúng ta có một cái đồ mở khóa nè. Wow. Và chúng ta có một thân máy nè. Xem trong đây còn cái gì không. Đây thì chúng ta có phiếu bảo hành và sách hướng dẫn sử dụng. Thì khi mà các bạn mua về thì nhớ hãy xem kỹ cuốn sách hướng dẫn sử dụng này nhé. Cấu tạo nó cũng đơn giản thôi. Nó có một cái nút cò ở đây và ở trên đây là một cái nút giữ cò. Đó, nếu chúng ta muốn nó chạy hoài thì chúng ta giữ lại. Đó. Xuống tới dưới đây thì chúng ta có một cái cần để mà chúng ta giữ đá lại. Đó, nếu như chúng ta muốn thay đá thì chúng ta giữ cái này lại và chúng ta vặn cái trục ở bên đây, vặn cái trục ở phía bên đây. Xuống dưới nữa thì chúng ta có một cái sợi dây xích và chúng ta có một cái móc ngay ở ngay đây. Đây các bạn có thể thấy có một cái móc ở đây. Đó, khi mà chúng ta không dùng nữa thì chúng ta móc nó lại. Đó, để chúng ta xách nó đi cho nó gọn gàng. Còn xuống dưới đây thì chúng ta có, các bạn có thể thấy là nó có một cái lỗ để mà chúng ta bỏ cái đồ chìa khóa của chúng ta vào đây. Và cái này nó có thể cắt được góc nghiêng nha các bạn, bằng cách là chúng ta dùng cái chìa này, chúng ta mở con ốc ở trên này ra. Đó, chúng ta có thể điều chỉnh cái góc nghiêng này được. Nếu chúng ta muốn cắt cái góc nghiêng thì chúng ta điều chỉnh đó vừa ý thì chúng ta vặn lại. Cá nhân mình thì mình thích cái kiểu chìa khóa này hơn là cái lục giác ở những cái máy khác. Tại vì cái chìa khóa này thì chúng ta có thể vặn và chúng ta điều chỉnh nó qua về, chúng ta không cần phải nhấc ra ngoài, rất là nhanh. Rồi đó, vặn vô. Đó, chắc chắn mà chúng ta lúc đó chúng ta cắt thôi. Các bạn lưu ý khi mua máy thì chúng ta hãy chọn những cái nơi uy tín và phải kiểm tra cái tem 7 màu của nó để chắc chắn nó là hàng thật nha các bạn, tránh mua phải hàng giả, hàng nhái nha. Bây giờ mình sẽ cắt thử một cái sắt hộp vuông 4 cho các bạn coi nha. Cho nên mình bỏ cái này vô. Rất là nhanh, nó cắt cái miếng này mất khoảng là tầm 4 giây. Có thể thấy máy cắt rất là ngọt và máy đang được bán ở kênh tiêu dùng với giá 3.269.000, bảo hành chính hãng 6 tháng. Mua hàng ở kênh tiêu dùng thì 100% là hàng chính hãng và bồi thường 1 tỷ nếu như là hàng giả hay hàng nhái. Kênh tiêu dùng ship hàng toàn quốc và ship nhanh ở thành phố Hồ Chí Minh chỉ 1 tới 2 giờ đồng hồ. Nếu bạn có bất kỳ thắc mắc gì, xin hãy inbox vào trang fanpage hoặc là gọi vào số hotline của kênh tiêu dùng. Cuối cùng, nếu bạn thích video này thì hãy like, comment và subscribe cho kênh của kênh tiêu dùng để ủng hộ kênh tiêu dùng ra thêm nhiều video nữa. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong clip lần sau.